Ok, bắt đầu ca livestream của tối ngày hôm nay thôi. Hôm qua tôi mệt quá nên ấp ca, ấp ngày. Chúc mọi người là con eo nói. Còn tiếp tục thôi. Là tập thứ 15 rồi mọi người. Cái con này nó mình phải suy luận nó nên nó lâu. Tôi coi người ta chơi có hình như 12 13 tiếng rồi. Mà mình làm một cái tới 15 tập. Rồi ra men. Nên đợi tôi xíu. Lỗi à. Mình bị lỗi này nè. Lỗi sao document. Rồi đợi tôi xíu. Rồi giờ. Sao mà nó bị cắt nửa màn hình vậy ta? Lỗi. Rồi tôi xíu được tôi tắt game cái tôi ra vô lại coi. Nó bị lỗi màn hình ta, lỗi cái màn hình document này. Hiện tại tôi sẽ đưa tôi điều chỉnh rồi, tắt tắt cái này ra vô lại coi nó sao. Có chuẩn bị nè, cho màn hình rồi thì cắt nữa ta. Đợi tôi sẽ điều chỉnh vì vậy. Ý cái màn hình chắc vẫn like được bình thường thôi, nó chỉ ảnh hưởng cái màn hình phụ thôi. Chạy tay luôn nha anh em, chút xíu xong đi rồi điều chỉnh lại sau. Bị chưa giống bình thường ta. Rồi tiếp tục dự án mới. The Gamen. Nó lắp ngược lại, cái ai lắp ga ngược lại, chắc là lắp xong rồi nó nổ nè. Điều chính của mình đó thằng câu phiêu là chuyển qua bên rồi chuyển qua cái gọi là bộ phận phòng cháy chữa cháy rồi. Câu phiêu gia nhập đội cứu hỏa hoạn từ hôm nay chọc quê mình đó, làm thành cái con điếm đứt ghê không, kiểu đội du quan á. He works the arson desk. End of story. Phelps. Yes, sir. I don't care what you did or didn't do, Phelps. I hear you're a good case man. But if you fuck up on my detail, I'll have you out of here before your feet touch the ground. Do we have an understanding? Yes, sir. Cap, we don't want a fucking rat like Phelps. Can it, Tilden? Phelps,
I'm Đàn partnering ông you già with không à. Herschel Biggs. I don't do partners. You know that, Cap. You do now, Biggs. Social Hai bastards like you two bắt should get Nguyễn along Hoàng just fine. là ông phải Biggs, bắt I'll đúng show không? you the Giúp ropes, tôi một Phelps. like nha bắt. This is arson. There are no ropes. Bây giờ là vô It shouldn't cái take long then. bộ phận này toàn là mấy ông già Start không with à. these two. House fires. Hai vụ cháy nhà. 326 South Kenmore Avenue. Steffen's family was out of town when it Đi happened. vắng thì Then go to gọi là chủ nhà đi vắng khi có vụ 4414 cháy. Rosewood, family by the name Hai of chỗ luôn. Fire brigade will be on location. Are they suspicious, Captain? That's for you to find out, detective. Mình hỏi là Get out có of here. nghi phạm gì không, cái mình nói tự Both kiếm of đi. you. Ghét không? Get out. Thôi, nó bị ngược. Không ngược không? Điều khiển ok. Đi thôi. Hey, there's such a thing as soap, you know. Son, you're a couple Sao of không? shingles Cảm giác short hơi of khó điều khiển ta. free. Cái này cũng được. I think his name is Phelps. He brought in the case for that poor lady killed near City Hall. Xe mình ở bên kia à? Drop something? Qua kia lấy ra. Xuống dưới xe của bắp rồi. Đây xe mình đúng không? Tới hai cái nhà bị cháy. Can you drive to this one? Ông lái được nội. How long have you been working arson? We gonna do the small talk thing now? Talk baseball, exchange addresses? I don't think so. Feeling down, hotshot? Need a buddy? I'll look somewhere else. Nên đợi tôi xíu. Tôi điều chỉnh chỗ này. Ok. Rồi tiếp nha. Vụ cháy nha. Ồ, cháy banh cái nhà luôn rồi. Cháy hết rồi sao mà điều tra được. Chủ nhà khóc. Bật hết rồi. There isn't much left. There Chẳng never có is gì. if the job's done properly. You think it was deliberate? Nah, that's real pain in your face. They would have moved out the things they care about if this was insurance. Sợ là nó tự đốt nhà xong rồi nó kiếm tiền bảo hiểm á. Hey, Hirsch. Cap this one. Yeah, Mike Brannigan, Cole Phelps. Sao thằng bắt tay vào đường chê. His name may be dog shit, but there's none on his hand. No offense, Phelps. None taken. Do you have anything? The fire started late last Chê night. mà luôn, hứa này. Steffen's family at Catalina Island won some kind of competition. Looks like the only thing they ever won in their lives. They come home with us. I'd say they were pretty lucky, really. They don't have any insurance. Everything they own, Không including bảo the hiểm. house, is not a pile of rubble Where are they sleeping? in the car. It's lucky the whole block didn't burn down. Word is they're bulldozing this whole neighborhood to build new homes for GIs. That's the man in the house, in the ruins. Terry lady is his wife. We'll take a look around. Come on, Phelps. 30 cops from the newspaper. Phải đem mắt kiến vô. Xúc động không kịp với nó luôn. Không thấy đường đọc. Rồi đi thôi. Isn't that the cop who caught the guy that was pretending to be dead? Mr. Stevens? Cole Phelps and Herschel Biggs, LAPD. I know it's a difficult time, but could we have a word? Tôi có vài câu được on không? Steffens? You were out of town. Vụ cháy ông có trong thành phố I không? won a prize. We had a wonderful time. Came home to this. Do you still have the tickets? Sure. Nói ông này ông thắng một giải thưởng. It's a formality. Ông già bị cháy You luôn. need to speak to the issuing agent. Đang vui vẻ cái về cháy nhà luôn. Cuộc thi du lịch rồi.
Can you tell me any more about the prize that you won? Giải đấu của ông, Mr. và Stevens? chiến thắng là gì? Weekend at Kỳ nghỉ Catalina cuối tuần Island. ở đảo. My wife got this Vợ tôi flyer tìm in thấy the tờ mail rơi from the trên hộp Suburban thư. Redevelopment Fund. Did you enter any kind of Nói thiệt rồi. competition? My wife filled in a flyer. This lady just rung up and told us we won. It's the first time I ever won anything. The redevelopment fund. Did they offer to buy you out? They're building new houses. They showed their money and most of the neighborhood just packed up and walked away. But I never bargained with them. Tờ tôi nhiều mã quá. Chắc nói thật rồi đó. Không có đá mắt gì đó. Từ từ. Nhìn qua chỗ khác kìa. Everyone else is Giỡn với selling, tôi. but you're the holdout, aren't you? I was the last. Thì quyết đoán không? I thought I could hold out for a better price. Tôi nghĩ là tôi có thể để cho giá cao hơn. So now you Đây have là to cũng take the cái price có trả giá rồi. Looks like it. I've got no choice. I have to put a roof over my family. That's all we need for the moment, Mr. Nghi là có cái gọi là All right. quỹ kiến thiết á, có tính mua cái nhà này, nhưng mà ông này ông không chịu bán. Xong rồi giờ ổng trúng nhanh trúng thưởng đó, hai vợ chồng đi chơi xong rồi về lại nhà nổ luôn. Rốt cuộc phải bán. Đã hết trơn rồi, giờ còn thông tin đâu mà. Remember Điều đây the coi. lady they found under the train? He solved the case. Hooked some barfly for the murder. Ôi, cái chảo trái không còn cái gì luôn. Điều này ơ, cuốn sách nè. It doesn't appear to be connected. Hết trơn. Cô dài của ai đây? Probably nothing. Son of a bitch looks a lot like the cop who pointed the gun at me. Gì đây? Don't think this is anything. Chưa có thông tin, còn thông tin đó. Lại lần nữa coi. Sao đâu còn ha. Chết hết. À, xíu nữa là sót. Recently serviced. Mới được bảo dưỡng. Could be something to go on. Có thể giúp ích gì đó. Cái này là cái máy nóng lạnh hả? Tụ điện. Theo mới coi được là nói được cái nhà này được bảo dưỡng thường xuyên, mới được bảo dưỡng đây mà sao mà bị nổ được. Ô, sao bên đây nó sập trơn vậy? Hình như là ở chỗ này giống như kiểu nó đang muốn giải tỏa để nó làm một cái gì đó. Đây nè, nó xem cái này nè. Cái công ty mà đấu thầu cái này muốn những cái căn nhà xung quanh đây muốn giải tỏa hết để nó làm thành này á. Cole Phelps, badge 1247.
Nguồn hàng kế bẩn rồi. I need information on the suburban redevelopment Thông tin. Yes, Quỹ detective. kiến thiết Just checking. ngoại ô. The fund is a Đã kiến thiết. semi-government agency established to speed up the building of GI homes. It has private investors as well as a government endowment. Tư nhân, nhà đầu tư tư nhân. You have an address for them? Có địa chỉ của họ không? Listed here, corner of Beverly and Mariposa. Thanks for your help. Quỹ kiến thiết ngoại ô có rồi đó. Xong. Coi địa điểm này xong chưa? Xong rồi. Giờ mình sẽ tới cái vụ cháy tiếp theo. Giờ là mình gọi là trở thành người bị ghét của chiếc này phía trên, bị ghét của cả đội cảnh sát rồi. You can drive. Have there been any other house fires? This is arson. We get an average of 2 a night. Does that answer your question? Hi, Albert. We've caught this case. Hey, Biggs. We? You have a partner? What gives? This is Cole Phelps. You may have read about him. Oh, now I get it. Hello, Phelps. Welcome to the netherworld of arson. Già không đó hoàng. In their beds. Heater explosion. Hey, another one. Looks that way. Insta-heat Model 70. Before you get excited, we get a couple of water heaters a month go back. Take a look around the yard and see what you can find. Vô coi. Ôi chết luôn kìa. Mal. Rồi gặp lại ông này rồi. You gonna stick it out, Paul? I'm gonna try, Mal. What have you got? Gặp lại ông pháp y. Mother, father, and 2 kids, all in bed from the looks of it. Gia đình nó ha 4 người chết cháy luôn. The burns are superficial. Time of death. I'd say about midnight. Phải nửa đêm. Anything Thì more chết nửa đêm. take some time to determine. Muốn xác định chắc chắn thì phải xác định lại. Could be. There's been a spate of problems with a particular brand. I've got another angle in mind. You care to elucidate, detective? This is a murder and not an accident. Sharing information has helped us solve a few cases together. Đâu phải tai nạn. Concrete now before the department gets wind of it. I'm in arson for a reason. I feel sorry for your wife and kids, Phelps, not for you. But you're a good case man. One of the best I've ever met. I'll help in any way I can. Thanks, man. Rồi tôi không nói nhưng mà mình phái rất là tốt. Không nói gì đây. Đó. Vô nhà coi rồi. Cái nhà này thì vẫn còn một phần nào đó. Đây có rồi. Rồi ra đi. Nè, thời gian nè. Thời gian bị cháy này đúng không? Thấy gì vậy ta? Chắc phải rồi. Cái gì đây? Không, nếu mà cái nào mà nó có quýt cho mình là mình sẽ nghe cái tiếng nó khác. Tôi đi ra ngoài nè. Không quay vòng vòng nè. Đây, cái này là cái van ga nè.
Ban điều chỉnh. Is this significant? Regulator valve. Good find. Detectives, this is the next Hàng xóm mà sống bên cạnh đây. Rồi anh cha, cô có thể giúp được gì cho tôi không? Họ đang có kế hoạch đi chơi xa, nhưng bé Henry thì bị ốm nên họ hủy bỏ. Nhưng mà không ngờ rồi luôn, đây là chung một thủ phạm rồi. Mới vô nghe là biết chung một thủ phạm rồi. Thật đó, đi theo. Chạy đâu ơi. Stop! LAPD! We've got an ID on the firebug. Stop right there. Lock him up and throw away the key. Thành phố ta. A family died in that fire. We need to ask some questions. Ôi dồi ôi. You lousy piece of shit. Mày mới là hàng hạ quýnh tao mà mày nói mày tao hàng hạ. Mày hàng á. Mày hàng lén đã. What's your name? Là gì? Herbert Chapman. So you like fires? Là đã thích lửa đúng không? Some. Watching them or setting them? I don't want any trouble. Không muốn gặp rắc rối. Turn out your pockets. Lộn tay trái, lộn túi ra. Đưa thuốc. You're a naughty boy, aren't you, Herbert? I keep myself to myself. Cigarette in a matchbox gives you a 5 or 6 minute delay. You want more time, you use a mosquito collar. Don't you, Herbert? You like this fire, Herbert? Hell no. I heard it over the fire radio. It sounded sweet. When you finish following your leads, come and see me at the fire station. I have a theory about this. Will do. Tôi có vụ thiết giả thiết gì này. We might want him for questioning later. Tôi hiểu câu chuyện rồi. Có nghĩa là nó có một cái gọi là một cái công ty kiến thiết thành phố kia thì gọi là công ty tư nhân á, xong nó đấu thầu những cái công trình á. Nhưng mà nó muốn gọi là mấy cái căn nhà mà nó muốn nó làm á là phải giải tỏa đi. Ông này là không chịu, nói cái này chỉ là hỏa hoạn thôi, có bảo hiểm lo. Còn theo này mình nó thì muốn gọi là phá án, phá cho ra dự án ra chân tướng. Chúng tôi hoặc là không cản đường tôi, có chứ. Tôi chưa coi xong. Không, chưa coi xong, từ từ. Mình tra đi, để tôi giải quyết. How about the insurance companies write these incidents up as acts of God? Another day, another dollar. Tôi đi một vòng nữa coi còn cái gì nữa không. Cái gì là còn đó. Hết rồi. Cái này là cái gì ta? Vé du lịch thôi. Hai cái nhà này đều có một điểm chung là đi du lịch, nhưng mà cái nhà trước á, là họ đi, ở nhà này á, là thằng con rồi bệnh nên không đi nữa, ở nhà ngủ cái chết cháy, chứng tỏ là cái công ty du lịch này với
với cái công ty mà kiến thiết thành phố á không nói với nhau, tại cái công ty kiến thiết thành phố đó nó không mua được hai cái nhà này. Ông chủ nhà đầu tiên á, ông nói là ông muốn giữ giá chút xíu nữa để cho nó lên giá cao ông mới bán. Thứ nhất còn nhà này chắc là không muốn bán. Còn cái công ty kiến thiết là kiếm chuyện đốt nhà luôn. Thì khi mà người ta đốt nhà thì bắt buộc là bảo hiểm trả tiền đúng không? Là người ta phải đi luôn. Giờ tới công ty du lịch trước đã. Tại vì hai gia đình nó trúng được cái vé đi du lịch. Cái này là bị công ty này gài nè. Tính là cho họ đi để đốt nhà thôi. Ai nhà đâu cái công ty đầu tiên, cái nhà đầu tiên thì đi, nhà thứ hai không đi, rồi bị chết. Recently won a competition run by your company. Yes, I remember them. They called up to cancel at the last minute. One of the kids was sick. Very unfortunate. Do you mind if I take a look at that? Xem đây. Dò tên nè. The Sawyer family, Rosewood Avenue. Qua trang được không? Không qua trang được. Tôi cứ nhấp hết rồi. Cancel này. Có nông ra nó ta. Here they are. Rồi. Stephens. Hỏi luôn. Tell us about the Suburban Redevelopment Fund. There's not much to tell. They run a promotion. Our promotions mailing list covers half of LA. Nghiêm lắm, chắc nói thiệt rồi. So they are not a government agency? I don't believe so. Government organizations don't usually get involved in promotions. Các cơ quan của chính phủ sẽ không bao giờ tổ chức quảng cáo. Cái quỹ tại Việt tái kiến thiết ngoại ô, tại vì là nó là tư nhân rồi. Cuộc thi du lịch quảng cáo. Tickets were a prize. Yes, they were. You do a lot of these prizes. Look, there are hundreds of these promotions running at any one time. If you're the lucky guy, you get your name pulled out of a hat. Dối rồi, nó dối rồi. Nó dối rồi đó, nhưng mà tôi không biết là chọn nghi ngờ hay là nói dối, tại mình không có bằng chứng á. Tại mình chỉ có một cái tờ giấy này thôi, vé trúng thưởng thôi. Đơn vị quảng cáo và tổ chức cuộc thi. You're lying, Cunningham. There's some kind of racket going on here, and you're in on it. And you have a screw loose, Buster. I'm involved in a conspiracy for a $20 family ticket to Catalina. How are you going to prove that? Cái này là chọn nghi ngờ hay là nói dối ta? Tôi nhớ cái nghi ngờ là mình sẽ cái mặt nó sẽ là kiểu mà mỉm mỉm cười cười không, kiểu chọc quê mình nữa, là sẽ nghi ngờ. Còn nếu mà nó nói dối là cái mặt nó liếc qua liếc lại nó lo âu, là mình chọn nói dối là đúng rồi đó. Nhưng mà không biết là cái nào, vé dự thi hay là quỹ tái thiết ngoại ô, tại vì nó cũng dính dáng nè. Đơn vị quảng cáo và tổ chức cuộc thi nè, vé trúng thưởng cuộc thi. I can see why cops never take holidays. They stand around all day with their minds on vacation.
Con này 15 giờ chơi, mà tôi chơi tới tập 15 thì mới được có 2/3, phải 20 tập. Chỗ nào đây? I needed a Từ mannequin for the từ, store cái thằng này window. I hối bought quá, one. để suy nghĩ mà How hối about running quá. along now? Không, hình như là chọn cái nghi ngờ rồi đó. Rút lại nha. You don't ask, you never find out. Tôi nghĩ là nghi ngờ đó. Hai đi. While Đúng rồi. the Sawyer family were supposed to be at Catalina Island, their house burnt down. You consider them lucky? Christ. Tôi rất tiếc khi phải nghe phải điều đó. Can you tell me who Ông có offered thể the cho prize tôi won biết by the ai đã Sawyer trao family? giải thưởng. Sure. Look, Nghe này, there's supposed to be some sort of supervised draw. đúng ra là of có hundreds of giám sát khi tickets. họ quay. But the Thực reality tế, is the Suburban Redevelopment Fund calls me every couple of weeks and tells me exactly who's won. cái quỹ Đại Việt gọi là Thanks for your help. No quỹ problem. Đại Việt nên gọi là Wish I could do something for điều that chỉnh làm sao family. cho You could cái put người around mà the chiến hat. thắng á, A few chính bucks xác. would really help them now. I suppose so. Good. I'll put you down for 50. I could tell you were Samaritan. Nói chung là quỹ Đại Việt là 50? nó Good man, Cunningham. You're all right. Yeah, I'm great. Poorer, but great. dự án này sắp xong rồi, đơn giản thôi. Kìa đi ra. You're behind the wheel. Let me guess. You want to check out the Suburban address? Great partners must think alike. This is supposed to be the registered offices of the Suburban Redevelopment Fund. This is an Elysian housing development, Mac. So Elysian is an investor in the redevelopment fund. Looks that way. Are we done here, Mac? I've got work to do. Sure, buddy. Thanks for your help. Elysian are investors in Cha rồi. Suburban Redevelopment. So what? If you think I'm putting my pension on the line and harassing Leland Monroe without evidence, you're out of your mind. Cái chạm cứu hỏa luôn. Ở đây không có gì hết à? Đây giờ ơi. Asian Fields builds the houses, while the Suburban Redevelopment Fund foots the bill. Có tiếng Anh không vậy? Qua đầu mó lại coi. Anh Vũ Nguyễn, em mới like được 30 phút rồi anh. Đang làm vụ án tiếp theo. Không có thông tin gì nhiều. Đang điều tra nhà bị cháy, mình chuyển qua đi công tác ở trạm cứu hỏa rồi. Rồi là mình điều tra những cái vụ cháy. You know the way. You can drive. Tới trạm cứu hỏa No 32. Where are we headed? Đi lái đi.
Lynch says we should visit him at Fire Station 32. Who exactly is this guy, Lynch? Lynch is a legend. You should feel privileged. He doesn't let many people into the inner sanctum. Keep your mouth shut, and you'll learn something about fires. Nếu muốn hiểu coi lại từ đầu nha, cho dễ hiểu. Cứ coi lưng lửng khó hiểu lắm, nhất là con này nó cốt truyện nữa. Nó phức tạp lắm. Rồi vậy đi đâu đây? What the hell? Lynch. Biggs, you two investigating the house fire on Kenmore Avenue as well? Yep. Why? I had a look around the place. Là sao xét là khá lâu ở đó. Do you believe the fire? I deal in facts, Tôi làm fellas. việc chỉ với bằng chứng. Evidence of an explosion. Bằng chứng về vụ nổ. No obvious sign. Không có bằng chứng rõ ràng về chiếc xúc tác. Người dây điện vẫn bình thường. Come and take a look at this. Xem cái này đi. This the heater from the Sawyer fire out? Yes, it is. Huh. Looks like it was recently serviced. Có vẻ là cái này được bảo dưỡng gần đây. Cái này cũng giống luôn. Hai cái nhà, cái trụ điện là đều được bảo dưỡng gần đây. I don't have enough evidence to prove. Al, if you say it's so, we're listening. Okay, Phelps, you're a bright penny. You have a gas supply. You have a Bunsen burner as a pilot light. You have a regulator valve, and the balloon represents the gas expanding in the room. Now, the gas has to make contact with the mosquito coil to form an explosion. Let's see if you can work out the chain of events. Làm sao để cho cái chỗ này mà sao không hiểu lắm. À, gáp làm sao để cho nó rồi hiểu rồi. Lấy cái này ra rồi. Ok. Đúng không, ở đây tôi hiểu rồi. Làm sao để cho cái khí ga nó chạy lên tới thẳng đây một cái. Ê, từ từ. Cái này chứ. Hai cái. Good, your regulator's in position. Đúng rồi đó. Các cái này. Ba cái, xong rồi dặn đúng không? Hả? Không ngộ rồi. Come on, Phelps. You need to get the arrangement right before we can reproduce the results. Phải ngược lại á. Rồi. The gas bubble needs to be next to the coil if it's gonna ignite. Okay, I'll light your pilot and turn the gas on. You pull the lever on the left to turn on the gas. Đó, lụm. So that's how it's being done. Maybe. There could be a fault with these valves. I've adjusted this one for our experiment, but you need to take it to InstaHeat and see what they say. Their headquarters is on North Harvard Boulevard, number 262. Thanks, Albert. You're welcome, Biggs. See you at the next show. Điều tra nhà máy làm cái van điều chỉnh. Có nghĩa là cái thằng bảo dưỡng nó làm nó điều chỉnh cái van điều chỉnh này nè, nó bị hư. Can you drive to this one? Sau đó là cái người nhà của cái chỗ nhà bị cháy bật lửa lên. Show. The next fire. Bật lửa lên thì bắt đầu ra tích vô trong cái ống đó, xong rồi nó nổ.
Đụng tới nhang mũi nó nổ. You know this Chapman character? Guy's a freak. Loves fires. He's the kind of guy that we'd like for a lot of things, but we don't really have any credible evidence to pursue him with. Poor guy must be going crazy. Vô rồi. You watched the Hammond Galahad fight? Some mess that was. Anyhow, that's Đây the cái kind bình of ga car nè. guy. New and improved. Mới được cải tiến. They'll be selling these like hotcakes. Cái này giống như cái bị I don't cháy think á. you're a fool. But what? LAPD detectives, ma'am. We need to speak to someone in charge. I see. Well, Chị quản duty lý. manager for today is Mr. Rasick. You should find him in his office. Gặp chủ nhân tàu. I used to be indecisive. Now I'm not so sure. I don't need this. Cái này rồi. What are you, liquored up? I didn't come to California to be a Ủa? secretary. Ở đâu? Đây không? Detective Đây nè. Phelps and Biggs, arson. We're investigating a couple of house fires. What can you tell us about this? Pressure regulator from a Model 70, yeah. Let me take a look. Cái van bị lắp We ngược. have a problem. This has been tampered with. What? Van này bị chỉnh ngược lại rồi. You see this diaphragm? Thấy miếng tròn ở It trong forms không? a seal across the saddle here. Gas flows across from here to here. The diaphragm regulates flow. Kiểm soát chậm chải. Nhìn nhau. Been reversed. Nó bị đặt ngược. It's a subtle change, but it means the gas never closes off properly. Khí ga sẽ không được khóa hoàn toàn. So you're telling me that this is not a manufacturing fault or service repair? I don't think there's anything inherently wrong with the design. You're telling me that you've never had any problems with this Ổng heater? nhăn nhăn. We've Rất là changed the khó để ý design nha. since the Tới Model 7. cái vụ án cuối cùng này nhìn nó mặt ống It's the demand. gọi là None kiểu of us nó could nói keep thiệt như up nó with giả the vậy. going up. At the budget end, we're still using some of the old stock. We are installing 100 heaters a week. They're not all faulty. They're not all safe either. Vậy là nói những cái mẫu này có thể là vẫn bị lắp sai. Thì bảo dưỡng cái máy These nước nóng. diaphragms prone to failure. They tend to go after a while. The rubber lasts quite a few years and then it perishes. So the guys' names that I've been seeing doing the repairs on the heaters, they're fully licensed and accredited. Sure, of course they are. Tất nhiên họ đủ giấy tờ để hành nghề. Nó dối rồi, nó dối rồi, nó dối rồi. Có tờ hết giờ này có 2 hàng. Tôi nghi là ổng đều là nghi ngờ hết á, tại mình không có bằng chứng. Anh em nghĩ sao? Nghi ngờ hay là nói dối? We could do this some other time if you're not feeling well. Có nghi ngờ đấy ta. Nói dối rồi.
Tôi chọn nói dối nha. I think you're lying, Rasic. I think some of your men aren't fully licensed. You're Tôi nghĩ desperate người to của ông cover không your sales. không đủ giấy tờ. And how are you going to prove that, Detective? Name me one of my guys who would have overlooked a fault like this. What about Reginald Varley? You know about Varley. He's on the run for a divorce interstate. It's not so bad. You in the habit of hiring criminals, Rasic? I need guys, Detective. This Này ông boom thuê is a tội phạm của bang khác để làm gì? opportunity. Tại là thằng kia ở bang khác thôi. I want Xong you rồi to nó get trốn me qua a đây. copy of the list of your installers. Nó tội phạm trốn qua đây sao ông mướn làm? Okay, I'll get it for you. There, around a dozen of them. Housing business is going crazy at the moment. This is a long shot. We are not going to roust that whole list. Ồ, nhiều quá sao biết I tên. want to run it by R&I, cross-reference for arsonists. See if any of these guys have any previous. Sir, I need to use your phone. Kiếm ai có nhiều có tiền sử phạm tội thôi. Chứ nhiều quá. Gọi điện. Only movie stars have things like that. Rồi về sở thôi. Operator, message for KGPL. Putting you through now. Wrinkled was not one of the things I wanted. Cái này làm 2K nha mọi người. Nên tranh thủ tập này một tiếng thôi. How could I help, Detective? I need to know if any of the following names have a previous criminal history. Okay, Detective, run the names. Acevedo Ernesto, Clemens Walter, Elgram John, Gable Leroy, Kelligrew Peter, Cutner Robert, Limehouse Albert, Manning Franklin, Neves Raymond, O'Brien Thomas, Ryan Matthew, Spurgeon William, Varley Reginald, Zurich Stephen. Clemens Walter, previous conviction for arson and malicious damage. Burned down a house in Westwood in 1942. 4-year jail term. Thanks. Ryan Matthew, charged for contempt of court, attempted murder, plea bargain down to assault. Có 2 người rồi đó. Anyone else? There is a Reginald Varley wanted for murder by Detroit Police Rồi tội Department. giết người luôn kìa. Thanks. You've been a big help, young lady. Có 2. Your employment roster is quite the rogues gallery, Mr. Rasic. Desperate times indeed. Văn Lê là thằng này nè, giết người luôn nè. Rồi. Giờ làm gì đây? Cái con này điều tra nhà máy này chưa xong. Chưa xong còn thông tin nữa. Nó chỉ giống nữa ta. Nó chỉ giống này nữa. Do you have an address for Clemens? He's working on an apartment building on Catalina and 3rd. What about Ryan? Currently working at a housing development on Normandy and 1st Street. Varley, where is he? Beverly and Mariposa, currently working on lấy địa chỉ của mấy thằng này luôn, 3 thằng. Varley's a good guy. Rồi giờ mình đi kiếm thằng này để bắt thôi. These guys have lockers. Yes, they do, but my men have a right to some privacy. Don't you need a warrant or something? Show him and keep quiet. Đi hôm nay ông dẫn xuống nhà máy. You're a real Here. asshole, you know Happy that? now? Stick around, Mr. Rasic. Okay, girls, who stole my À. cigarette? Kiểm tra đồ đạc của thằng này coi. Kìm như đây. Doesn't look like anything. Cái này là gì? Some light reading Truyền on đơn. the merciless capitalist machine.
Gì vậy trời? Ryan wants the world to be a better place, don't we all? Hết rồi. Hàng. Rồi nhang mũi rồi. Ngay chóc rồi. The company went through thousands of these in the war. Still got Thằng eaten này mua nhang alive. mũi để làm gì? Nó chưa xong ấy. I didn't come to California to be a secretary. Tôi còn sôi cái nữa. Bấm vô cái nữa. Varley has a problem with bugs. You know that a mosquito coil takes an hour to burn Thằng down, đốt rồi đó. Rasic? No, I didn't know that. It's the favorite choice of ignition by arsonists. Gives them time to get away. You're crazy. He probably lives near the canals in Venice. Thằng này có chuyện đơn. Clemens is a fellow traveler. Rồi xác định được nghi phạm rồi. Mind if I leave you to it? I got work waiting. 3 birds. Clemens, Ryan, Varley. Where to, Phelps? Cái thằng hồi nãy thằng nào ta? Thằng này đúng không? Thằng vali này. Phải bắt nó này. Đi. Đây, nó làm thêm mấy nhà nữa kìa. Nó chỉnh mấy cái van lại đó. Chuẩn bị cho nổ được một nhà nữa rồi. Nhanh lên. You drive. I need to go over the case notes. Phải bắt đúng thằng nha. Varley's on the run. He might be packing heat. If he's wanted for murder, I say we take the doubt out of the equation and let him have it. You nervous? It's been a while. You were in combat. In 1917. You know, I never fired my weapon in the line. Ông này cũng là một cựu quân nhân nhưng mà ông không có bắn, gọi là bắn phát đạn nào cho quân đội. I hope your piece is still serviceable, Herschel. Còn thằng theo này là nó làm tí như là trung đội trưởng luôn. It would be better for our case if we could bring him in, Herschel. Đúng không ta? Có nào sai không? Sai rồi. Sai rồi. Stop or I'll shoot. Come on, Varley. You can't keep running forever. Cái thằng áo kia đâu phải thằng này đâu. Hả? Giết luôn. Không, giết. Có được quyền giết. LAPD, Varley. Stop or I'll shoot. Chuyển chạy. Cho ăn viên đạn đầu giết còn chạy. Come on, Varley. You can't keep running forever. Lì thì chứ.
Ê, đừng hút. Xéo nữa nó hút tôi luôn rồi. You run all the way from Michigan, Reginald? Chạy còn lại đâu mà chạy. Thường thường một thang. Why did you run from us, Varley? I'm gonna take a wild guess that you're the same Reginald Varley the Detroit police have an outstanding warrant on. How am I doing so far? I need a lawyer before I talk to any of you. Reginald Varley, you're under arrest for committing a series of arsons. You're also under arrest for murder. Detroit PD will be putting in a request for your extradition. Until then, you're guest of the series. Arson? You can't hang that rap on me. Be quiet. Be thankful we don't shoot you. Are all the cops in this town crazy? Take him away, officer. Rồi đi trước đi. Cứ đi bắt thằng thằng đã. Thằng thứ hai. Cứ bắt hết 3 thằng đi. Landman đi thôi. You can drive. Chắc phải thằng này rồi. Tại nãy tôi thấy thằng kia nó mặc áo màu nâu nâu. Thằng này nè. Biggs, LAPD. We want some answers and we want them quick. Okay, okay. What's this all about? Just tell me what you want. You know Reginald Varley? No? Can't say I do. Tôi không biết chứ. Mặt hết rồi. Vẫn chưa biết là nghi ngờ hay nói dối thôi. Cái mặt này là tôi hiểu rồi. Mà này quá quen thuộc với tôi rồi. Tôi ghi thằng này là thằng đốt. Anh em có nghi không? Ghi thằng này thằng đốt. Detroit PD is after Reginald Varley for murder. We want us to run you in for aiding and abetting Clemens. Whoa, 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 whoa. All I know about Varley is he gets kickbacks from some developer. He does their work first, spreads it around if he can. You're licensed and work for Instaheat? I contract for them. So what? Mặt nó rồi. Instaheat hires arsonists, does it? I've worked as a fitter all my life. Put everything I had into that house. And my fucking mud shark of a wife gets awarded it in settlement. She's blowing spics 2 at a time while I'm at work. And she gets the house. Yeah, I burnt it all right. Set fire to that fucker and watched it burn to the ground. I did my time and Thằng I này do là it có trẻ again. thì sao ngày xưa là đốt nhà. Rouse Clemens. You did the right thing. Tại vì vợ nó ngoại tình nó đốt nhà. Đốt cả chết cả người trong nhà luôn. Do you know Matthew Ryan? No. Don't know the name. Ủa, lại không biết nữa. Mà gì không biết, làm chung công ty làm gì không biết. Thằng nó nghĩ sâu quá nè. Tôi vẫn còn đang nghi ngờ. Cậu nghi ngờ hả ta? You and Ryan are fifth columnists. And how do you figure that, wise guy?
What proof do you have? Been following me to meetings? Thằng này nó có chuyện đơn đó. Đây là We found a pamphlet in your locker, Clemens. đây là kiểu HUAC might want to phản động á. That shit was from Ryan. He's always pushing that shit on people. Drives me nuts. He's got it in for the company. All right, Clemens. You're off the hook for the moment. Can I get back to work now? Let's get out of here, Phelps. He ain't our guy. Đi tiếp thôi. Qua tới thằng Ryan đây. Hay là thằng này ta? Thằng Ryan là thằng cuối cùng sửa cái nhà. You're behind the wheel. Sửa cái nhà bị cháy á. Sửa cái máy nước nóng nhà bị cháy. Are you Matthew Ryan? Đúng ông này ơi. Who's asking? Detective Phelps and Biggs. Arson squad. Thằng này ơi. Arson. You heard the man. Let's just put this stuff in the car and I'll be right with you. Chạy này chúng mình phải trốn rồi. I said, son of a bitch. Trốn. Those are GI's backyard he's crashing through. The damage is only cosmetic. He's a one-man wrecking ball. Move in. I'll take out the man. Smash the son of a bitch's rear wheels. Chạy kinh quá. He's going to kill those men. They'll get out of the way. Only if they hear him coming. Close in, Phelps. We need to take Ryan down before he hurts somebody. Don't go to sleep on me. Get it close. Tao bắn chán quá. Cái đụng cỡ đó ở trong. Ê. He's got an arson-related assault charge and he's running. Running don't mean nothing. We got to get this guy in a room before we can get an angle on him. This man has got to be stopped. Keep it steady. I'll try to bust his tires. Cuốn xe chưa? Lay into his wheel well. Come on. Lão đụng chết người rồi. show me your hands. Why did you run, Ryan? I was scared. You got a reason to be scared, Ryan? Matthew Ryan, I'm arresting you on suspicion of committing a series of arsons. Bắt giờ phải tôi làm việc luôn. Giờ mình có hai thằng nghi vấn. Tôi đi thằng này. We have three Chúng ta có ba nghi phạm. As much as I'd like it to be Chapman, I think it's one of the other two guys. Let's get to the station and close this case. Chưa đông thôi. You drive. I need to go over the case notes. This guy must have escaped from Looney Bin. I don't care. I don't go in for letting gangsters. I have two scot-free. suspects. Phelps, you got nothing. Biggs, Ryan's waiting for you in interview 1. Varley's in 2. Hey, Hopkins, you practicing your asshole routine again? Come on, Phelps. Thái độ với tôi. Oh, I wish I could afford that. Save yourself some time and get this thing off your chest. If that's your opening gambit, you better try again. Thích văn học phi chính phủ. So you want to change the world, Ryan? Yes, I do.
So does every reasonable person. And you're doing your part? Yes, I am. Does that include sabotaging water heaters to destroy a company? I have no idea what you're talking about. Mẹ nó nói dối rồi, anh em nhìn mặt nó chớp, có đá mắt liên tục là biết nó nói dối. I can wait just as long as you can. This is industrial sabotage, Ryan. It's all part of your campaign. You're delusional, detective. What campaign? Cái này đúng không ta? Thằng này tên là Ryan đúng không? Your locker is full of pamphlets. Clemens Cậu told us đây that you truyền were đơn. always foisting them on people. Sure. I spread the pamphlets. A guy has to do something. Insta-heat heaters break down every day. They're still peddling the same lousy design that they lifted from Hephaestus. Insta-heat bought out Hephaestus? Them, Vulcan, Pyro, and a bunch of other companies. And you still work for them. A guy has to work. And the directors of the company. How do you feel about them these days? You work it out. You know how to reverse a diaphragm in the regulator valve of a Model 70 heater? No, I don't. Nói dối nữa. Có thợ làm nhà làm gì nó không biết. Tôi đang nghi ngờ hoặc là nói dối. If you know enough to do your job, you know enough to do that repair. You're lying, Ryan. And how do you think you can prove that? You think you can sweat me like this? Keep dreaming, copper. Your boss at InstaHeat said that you've all been trained to do it. It's a common repair. Are you calling him a liar? Okay, so I know how it's done. But what would be the point? You just end up with a gas leak and then a small fire when you turn the pilot back on. And if you didn't reset the pilot and the gas spread, what was the cause of the fire in your own home, Ryan? I won't tell you. What can you tell me about the Suburban Redevelopment Fund? Nothing. Việc kiến thiết ngoại ô. Thằng này toàn là nói dối không à. Hỏi trả lời hỏi coi nói thật gì.
Có cái là mình nghi ngờ hay là mình biết là nó nói dối, thì có bằng chứng để mình buộc tội nó thôi. I think Suburban is a front for your anarchist buddies. They're arranging for people to be out of town while you burn their houses down. Suburban? What's that got to do with me? That's Farley's bilk. He's the one with the cozy agreement with those fascists. Nó tự khai rồi nè. Lời khai của thằng này là nó buộc tội kia rồi. Thằng này nó là thằng Valen á, có hành động mà ám với quỹ tái thiết ngoại ô. Nó đúng là cái quỹ tái thiết ngoại ô này nè, là nó muốn mua lại những cái căn nhà mà của người dân để nó xây mà. Cái dự án của nó mà nó mua không được. I can wait just as long as you can. You have a history of Ông có violence. lịch sử bạo lực đúng No không? such thing. Vừa sổ ta lại. Thằng này là có cái tiền án tiền sự á. Đây nè. You're lying, Ryan. And how exactly are you gonna prove that? Mà cái tiền án tiền sự trong khi đó thằng này cảnh sát mà còn giấu. Nó lục hồ sơ rồi ra hết trơn, giấu cái gì? You were charged with attempted murder, Ryan. It was Có a định giết court người. case. Là vụ án dân sự. Criminal liability was the verdict. They said that they couldn't have known that the faulty heater installation would cause a fire. All I know is I lost my whole family. And the company that was responsible got away with it. What would you do? Which company? Hephaestus Water Heater Company. That's it for the moment, Ryan. So I can go? Sure. As soon as your red friends storm the building and carry out, you'll keep your seat until we decide how long to lock you up for, Rốt cuộc là thằng này nó vô cái công ty này làm nè, để nó trả thù cái này. Công ty này là làm người nhà nó hình như cũng bị cháy đó. Xong rồi nó vô công ty này nó làm nó phá công ty này. But procedure says we eliminate Mà tôi all vẫn the suspects. không nghi thằng này nha. Let's speak to Varley. Varley nó ở đâu? Here's what I Cùng heard. giam số 2 đâu ta? Cops caught the guy who did the dahlia, but they covered it up. Some kind of big conspiracy. This guy must have escaped the loony bin. Giam số 2 nằm đâu? He's tore strips off me at the grand jury. Case was thrown out. Bạc mất tiêu. Đây. Yeah, I'm thinking of moving up to a 45. I want to stop him with one round. We have Matthew Ryan in custody, Varley. I think all we need to do is ask him about this, and he'll rat you out. Fuck Ryan, that pinko bastard. Have you ever worked on a place on Rosewood Avenue? Family by the name of Sawyer? Maybe. I'm from out of town. I go where they send me. I don't do a lot of repairs, though. I'm flat out on new installations. RT6. Tôi biết rồi, mà RT6 tới năm sau luôn mà. Giờ anh em giúp tôi gọi là cố gắng ủng hộ tôi đi. Tôi thấy view vọt này nó cao, tôi mới đầu tư dàn máy xịn hơn. Này nói dối rồi. Tôi coi bằng chứng đã. Thằng này tên là gì ta? Đây nè. Nói dối rồi. Why are you lying to me, Varley? If Suburban wants their new installations completed, why are you bothering with wrecks like the Sawyer house? So I'm lying just because I can't remember if I was there or not? How can you prove that I was? Chịu chứng minh. Cái tên của nó ngày đây mà. Your name is on the inside Tên door của of anh được their ghi water. trong cái cửa máy nóng. Okay.
You got me there. Vậy là anh đã biết. Suburban, yeah, they wanted that guy out. Sawyer kept complaining about not being able to get his heater service, so they threw in a free service as a sweetener. I think he played him, though, because he still wouldn't sell. Word is, you're in the pocket of some property developer? Never. I got principles. Tôi có nguyên tắc riêng của mình. Đó là nói dối rồi. Thằng kia khai là thằng này How có did Suburban put the squeeze on you? Did they find out about your record? There's no way you can link me to Suburban. You're wasting your time. thằng kia khai rồi. Đây nè. Kia khai là thằng này nó có mờ ám với cái công ty, cái quỹ tái thiết thành phố. Ryan says you offered to cut him in on the kickbacks they were offering. He'll testify in court. Suburban, they got real-time pressure on getting some of the big developments finished. There's some big date that they can't afford to miss. So yeah, I took their money, but so did a lot of guys, all right? Carpenters, electricians, plumbers. It's no big conspiracy. Lại chối. What would reversing the diaphragm of an Insta-Heat Model 70 do? Yeah, I made that mistake before. You get a big bang when you turn the pilot back on. So you didn't deliberately sabotage the water heater at the Sawyer house? No, I did not. You out of your mind? Nói dối rồi đó. Hình như là mình cũng có bằng chứng luôn sao đây nè. Cái nào ta? Nhiều, gọi là nhiều bằng chứng quá, mình không biết lấy cái nào để buộc tội luôn á. Nói dối hay là nghi ngờ ta? I don't believe you, Varley. I think Suburban wants homeowners who don't want to sell out of the way. I think you're out of your mind. Where is the evidence that I have done anything to contribute to this fire? Huh? Trong cái tủ thằng này nó có nhang mũi á. Cái xúc tác là nhang mũi nó mới cháy. Arsonists use cigarettes and mosquito coils as time delay fuses. We found an open box of mosquito coils in your locker. Whoa, hang on! Those things, they belong to Ryan, all right? He asked me to hold them because his locker's full of stupid pamphlets. I thought he used them for camping. Đã biết thằng nào thiệt nào giả đây. Út sa gà chết, một trong hai thằng là người đốt đó. Thôi, quay ra kia đi. We're done for now. So what happens? You're either going back to Detroit to face a murder rap, or you're staying here to answer for these arsons. Yeah, I'm thinking of moving up to a 45. I want to put him down to one. Bên kia, cái tội bên kia đi. Poor little twist. She was Nó đóng nhầm mũ của thằng kia. Xong rồi. You are a modest little person with much to be admired. Cái tội này quá, tại lúc đầu tôi nhìn thấy cái áo thằng này nè. Cái tội này nha. Matthew Ryan, I'm charging you with committing a series of arsons and for the murders of Hank Sawyer
Edwina Sawyer, Henry Sawyer, and Jessica Sawyer. You're putting an innocent man away here. You hear me? I didn't set any fires. I didn't kill that family. Phelps, what you did to your wife and kids was un-American. My wife threw me out. Did I ask for your opinion? You're here to listen to mine. What I was going to say, before I was interrupted, was you did a good job on the Stephen Sawyer case. We don't often get results in arson, so well done. What about me? Do I get a little stamp on my hand or a lollipop or something? What you get is another case. A bad one, unfortunately. Do I need to fill this out? Vùng 16/16 hết trơn. Giờ nãy mình bị đụng xe. Rồi, ốp nha anh em. Để ốp để làm cả hai. Còn 10 giờ rồi. Tranh thủ làm thêm tí nữa để được cả hai nữa. Cảm ơn anh em đã theo dõi video nha. Giờ nghỉ thôi. Bye bye.